Liên quan đến căng thẳng ở Đông Âu, giữa tiếng nổ liên hồi, Tổng thống Ukraine đến thăm thành phố giao tranh ác liệt nhất. Oằn mình dưới làn đạn không dứt, cuộc sống người dân trong các tầng hầm vùng tiền tuyến Donetsk hiện như thế nào? Bên cạnh đó, lãnh đạo DPR đề nghị tăng cường hệ thống phòng không tại khu vực để tránh pháo kích từ Ukraine. Ở diễn biến khác, đặc phái viên Mỹ cho rằng Nga, Trung đang trao đổi chiến lược có thể làm suy yếu NATO. Giữa lúc đó, Quốc hội Mỹ đệ trình dự luật ngân sách hơn 17 tỷ đô la Mỹ cho kho vũ khí hạt nhân. Washington đồng thời đưa dàn oanh tạc cơ, tiêm kích đến tập trận chung với Hàn Quốc. Tất cả sẽ được gửi đến quý vị ngay sau đây. Chào mừng quý vị đến với chương trình Thời sự quốc tế. Những diễn biến liên quan đến cuộc xung đột ở Đông Âu cùng nhiều tin tức đáng chú ý khác sẽ được gửi đến quý vị ngay sau đây. Cuộc xung đột ở Đông Âu tiếp tục có nhiều diễn biến mới. Theo Reuters, Tổng thống Volodymyr Zelensky gần đây đã đến thăm các binh sĩ ở thành phố tiền phương Bakhmut, miền đông Ukraine. Đây là nơi bùng nổ giao tranh ác liệt nhất trong nhiều tuần qua. Văn phòng Tổng thống Zelensky ngày 20 tháng 12 vừa công bố hình ảnh trong chuyến thăm của ông. Trong video, ông Zelensky mặc trang phục khaki, trao huy chương cho các binh sĩ giữa những tiếng nổ vang dội. Ông cũng đề nghị dành 1 phút mặc niệm cho các binh sĩ đã tử trận. Trước tiên, tôi mong tất cả chúng ta sẽ cùng nhau dành 1 phút mặc niệm cho những người đã ngã xuống. Hãy tưởng nhớ các anh hùng của Ukraine. Tổng thống Ukraine cho biết, tôi rất biết ơn sức mạnh và động lực chiến đấu của các anh. Chúng tôi hiểu rằng tình hình ở tiền phương có thể thay đổi rất nhanh. Chính ở đây, các anh là những người gánh vác đất nước trên đôi vai của mình. Đây không chỉ là vấn đề của Donbass. Tôi muốn nói rõ ngay tại đây, Donbass, các anh đang bảo vệ toàn thể Ukraine. Bởi vì sau Donbass, Nga sẽ muốn tấn công những nơi khác trên đất nước chúng ta. Tôi chắc chắn 100% điều đó. Vì vậy, các anh đang gánh vác toàn bộ trọng trách phòng thủ cho Ukraine trên đôi vai của mình, ông Zelensky nhấn mạnh. Được biết, Bakhmut là một trung tâm giao thông quan trọng ở miền đông Ukraine. Thành phố này từng có 73.000 dân, nằm ngay phía tây đường cao tốc M03, tuyến đường dẫn tới hai thành phố then chốt Sloviansk và Kramatorsk. Đồng thời, hệ thống đường sắt của Bakhmut còn kết nối đến thành phố Luhansk và khu vực biên giới Nga. Nhà phân tích cấp cao Gustav Gressel của Hội đồng châu Âu về quan hệ đối ngoại chia sẻ với Newsweek, nếu nắm được Bakhmut, phía Nga còn có thể mạnh tay ngăn cản Ukraine tấn công, giành lại quyền kiểm soát thành phố Donetsk. Hiện giao tranh ở Đông Âu sắp bước qua tháng 11 và chưa có dấu hiệu sớm khép lại. Giữa lúc đó, cách thành phố tiền tuyến Bakhmut của Ukraine khoảng hơn 32 km. Theo Reuters đưa tin, thị trấn Siversk là nơi các lực lượng Ukraine đang bước vào tháng thứ 5 của trận chiến chống lại quân đội Nga khi cố gắng giành quyền kiểm soát khu vực này. Hình ảnh Reuters ghi lại cho thấy nơi đây gần như bị san bằng bởi tên lửa và tên lửa không ngừng của lực lượng Nga. Tại đây, một giáo viên 78 tuổi tên là Olga sống trong một tầng hầm cùng với 19 người khác đang trú ẩn bởi căn hộ của bà gần như đã bị phá hủy. Đối với tôi, thật đáng sợ khi thấy căn hộ của mình gần như đổ nát, không có cửa sổ, không có cửa ra vào. Dù bị pháo kích dữ dội và không có điện, nước hay khí đốt, bà Olga nói rằng bà sẽ không rời thị trấn, nơi 2 người con trai của bà đã được chôn cất, và bà Olga không nói rõ nguyên nhân cái chết của họ. Bà Olga chia sẻ, các cư dân đang cố gắng giữ thái độ tích cực. Mới đây, họ đã tổ chức sinh nhật cho một trong những người hàng xóm ở tầng hầm. Chúng tôi đã chuẩn bị đồ ăn, cùng nhau ăn uống và nói chuyện. Đó là cách chúng tôi đang sử dụng thời gian của mình tại đây. Vì vậy, mọi thứ đều ổn. Tất cả chúng ta đều muốn hòa bình và một cuộc sống bình thường. Theo Reuters, chỉ một số ít trong số hơn 10.000 cư dân của Siversk ở lại thị trấn. Cũng trong cuộc gặp với Tổng thống Nga Vladimir Putin, người đứng đầu Cộng hòa Nhân dân Donetsk DPR tự xưng, ông Denis Pushilin, đã yêu cầu được tăng cường khả năng phòng không ở khu vực này, trong bối cảnh Ukraine tăng cường tấn công bằng pháo kích. Theo đó, ông Pushilin nói rằng, khu vực cần được tăng cường trang bị các hệ thống phòng không hiện đại, cũng như các biện pháp phản công. Điều này sẽ giúp các lực lượng ngăn chặn các đòn tấn công, cũng như hỏa hoạn ở các khu vực đô thị lớn. Quan chức DPR cho biết, quân đội Ukraine đang cố tình thực hiện các cuộc tấn công pháo kích nhằm vào các khu dân cư và ảnh hưởng đến nhiều vùng lãnh thổ. Ông Putin lưu ý rằng, các phương tiện truyền thông nước ngoài và các tổ chức nhân quyền vẫn giữ im lặng về các cuộc tấn công bằng pháo kích của Ukraine nhắm vào thường dân ở Donetsk. Sự thật là Donbass đang tìm cách giải quyết cuộc xung đột một cách hòa bình, và Nga cũng vậy.
Với tư cách là một quốc gia bảo trợ, họ đang làm mọi thứ trong khả năng của mình và thậm chí còn hơn thế, lãnh đạo TBA nói. Hiện các báo cáo nói trên chưa thể kiểm chứng độc lập. Liên quan đến các UAV cảm tử mà Nga sử dụng tại chiến trường Đông Âu, theo Reuters, Ngoại trưởng Ukraine Dmytro Kuleba ngày 20 tháng 12 cho rằng Liên Hợp Quốc đã trì hoãn gửi chuyên gia tới Ukraine để kiểm tra các máy bay không người lái UAV mà Kiev, Washington và nhiều bên khác cáo buộc là do Iran cung cấp cho Nga. Ông Kuleba chỉ trích sự trì hoãn của Liên Hợp Quốc là không thể chấp nhận. Phía Nga liên tục bác bỏ lực lượng của họ đã sử dụng UAV của Iran trong xung đột. Vì vậy, không có lý do gì để quan chức Liên Hợp Quốc tới Kiev tìm hiểu về nguồn gốc các vũ khí này. Tehran xác nhận đã cung cấp UAV cho Moscow, nhưng điều đó chỉ xảy ra trước khi bùng nổ giao tranh ở Đông Âu. Anh, Pháp, Đức, Mỹ và Ukraine khẳng định việc Iran cung cấp UAV cho Nga đã vi phạm một nghị quyết năm 2015 của Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc. Do đó, 5 nước này muốn Tổng thư ký Liên Hợp Quốc Antonio Guterres phải gửi phái đoàn tới Kiev để điều tra. Ngày 19 tháng 12, khi được báo chí hỏi về những áp lực phải đối mặt, ông Guterres cho biết những cáo buộc của phương Tây đối với Nga và Iran đang được xem xét trong một bức tranh lớn hơn, trong bối cảnh rộng hơn về cuộc xung đột. Ông Guterres khẳng định Liên Hợp Quốc vẫn đang cân nhắc liệu có nên gửi phái đoàn tới Kiev hay không, và nếu có thì khi nào. Đại sứ Nga tại Liên Hợp Quốc Vasily Nebenzia ngày 19 tháng 12 phát biểu trước Hội đồng Bảo an, kêu gọi các quan chức Liên Hợp Quốc không nên khuất phục trước áp lực của phương Tây. Ông Nebenzia tuyên bố, bất kỳ kết quả nào của cuộc điều tra giả mạo này đều không có giá trị. Đại sứ Iran tại Liên Hợp Quốc Amir Said Iravani khẳng định Tehran không chuyển cho Nga bất kỳ thiết bị nào bị cấm bởi Hội đồng Bảo an. Đại sứ nói thêm các UAV mà Iran cung cấp cho Nga trước tháng 2 không bị Hội đồng Bảo an cấm và không được mua bán với mục đích dùng trong xung đột ở Ukraine. Không dừng lại ở đó, Bộ trưởng Quốc phòng Anh Ben Wallace ngày 20 tháng 12 cho rằng Nga có ý định gửi cho Iran các thành phần quân sự tiên tiến để đổi lấy hàng trăm UAV, theo Reuters đưa tin. Iran đã trở thành một trong những bên hậu thuẫn Nga mạnh mẽ nhất về vũ khí, ông Wallace nói trong cuộc họp Nghị viện Anh. Bộ trưởng cho biết, để đổi lấy hơn 300 UAV cảm tử, Nga hiện có ý định cung cấp cho Iran các thành tố quân sự tiên tiến, làm xói mòn an ninh của cả Trung Đông lẫn toàn cầu. Ngoài ra, theo Reuters, vào sáng ngày 20 tháng 12, quan chức đối ngoại hàng đầu EU, ông Joseph Borrell, đã nói với Ngoại trưởng Iran là nước này cần phải chấm dứt ngay lập tức việc hậu thuẫn quân sự Nga. Moscow và Tehran bác bỏ mọi cáo buộc nói trên của các lãnh đạo phương Tây. Ở một diễn biến khác, theo dự luật ngân sách được công bố trên trang web của Thượng viện Mỹ hôm 20 tháng 12, các nhà lập pháp nước này có kế hoạch phân bổ hơn 17 tỷ đô la Mỹ nhằm duy trì kho vũ khí hạt nhân quốc gia trong tình trạng sẵn sàng chiến đấu trong năm tài chính 2023, thông tin do TASS đăng tải. Trong đó, dự luật tăng chi tiêu nghiên cứu lên 8,1 tỷ đô la, 200 triệu đô la sẽ được phân bổ để đảm bảo an ninh mạng của lĩnh vực hạt nhân, trong khi 2,49 tỷ đô la dự kiến sẽ được ghi cho các nỗ lực ngăn chặn sự phổ biến của vũ khí hạt nhân, và 2,08 tỷ đô la còn lại sẽ được phân bổ để phát triển các lò phản ứng hạt nhân cho Hải quân. Theo Giám đốc dự án thông tin hạt nhân tại Liên đoàn các nhà khoa học Mỹ FAS Hans Christensen và người đồng nghiệp Matt Koda, tính đến đầu năm 2022, Lầu Năm Góc duy trì 3.708 đầu đạn với lượng nổ từ 5.000 đến 455 kiloton, bao gồm cả số lượng được triển khai và dự trữ. Bên cạnh đó, nước này còn có 1.720 đầu đạn đã nghỉ hưu đang chờ thanh lý tại nhà máy Pantex ở Texas. Nhìn chung, các chuyên gia từ bản tin các nhà khoa học nguyên tử ước tính kho vũ khí của Mỹ có khoảng 5.428 đầu đạn hạt nhân. Theo TASS, dự luật ngân sách dự kiến sẽ được thông qua về đệ trình Tổng thống Mỹ Joe Biden ký vào cuối tuần. Theo TASS, đại diện thường trực của Mỹ Julian Smith cho biết, Washington lo ngại rằng Nga và Trung Quốc có thể trao đổi các chiến lược nhằm tìm cách làm suy yếu sự đoàn kết của khối hiệp ước Bắc Đại Tây Dương NATO. Nhà ngoại giao Mỹ cho biết, bà tin rằng Moscow và Bắc Kinh đang trao đổi các chiến thuật hỗn hợp. Điều này tạo ra các yếu tố như rủi ro đối với nguồn cung năng lượng và các vấn đề an ninh mạng. Và đây đáng ra phải là mối quan tâm của NATO. Financial Times dẫn lời bà Smith nói. Không còn nghi ngờ gì nữa, họ đang cùng nhau chia rẽ các đối tác trong Liên minh NATO. Chúng tôi nhận thức rõ và sẽ ngăn cản những nỗ lực này, bà Smith nhấn mạnh. Theo Financial Times, Mỹ đang nỗ lực thúc đẩy các thành viên khác trong liên minh có lập trường cứng rắn hơn đối với Trung Quốc thông qua việc chỉ rõ mối đe dọa từ các nghiên cứu quân sự của Bắc Kinh, những ảnh hưởng đối với cơ sở hạ tầng quan trọng của các nước phương Tây,
chẳng hạn như mạng lưới giao thông và năng lượng, cũng như quan hệ đối tác không giới hạn với Nga. Theo bà Smith, Mỹ không có ý định chuyển sự chú ý của các đồng minh NATO sang khu vực châu Á-Thái Bình Dương, mà chỉ tìm cách đảm bảo chính sách phòng thủ nội địa mạnh mẽ của các nước thành viên liên minh. Trước đó, Mỹ đã tổ chức tham vấn các đối tác liên minh về Trung Quốc tại hội nghị thượng đỉnh NATO ở Bucharest hồi cuối tháng 11. Ngoại trưởng nước này, ông Antony Blinken, khi đó nói rằng Washington và các đồng minh hành động dựa trên giả định rằng họ hiện đang cạnh tranh với Trung Quốc để có cơ hội xác định hướng phát triển nữa của thế giới, nhưng không tìm cách tham gia vào cuộc xung đột với Bắc Kinh hoặc từ bỏ hợp tác kinh tế song phương. Tại khu vực châu Á-Thái Bình Dương, lực lượng không quân Mỹ đã triển khai máy bay ném bom chiến lược B-52 cùng với các tiêm kích F-22, F-35 và F-15K tham gia tập trận chung với Hàn Quốc ngày 20 tháng 12. Đây là động thái thị uy sức mạnh mới nhất của Washington và Seoul đối với Bình Nhưỡng. Theo Reuters, kể từ khi Mỹ-Hàn tập trận chung ở Hàn Quốc năm 2018, đây là lần đầu tiên tiêm kích tàng hình thế hệ thứ 5 F-22 chim ăn thịt lại được triển khai trong nội dung diễn tập giữa hai nước đồng minh. Hiện các tiêm kích F-22 này đặt tại một căn cứ ở Okinawa, Nhật Bản. Cuộc tập trận diễn ra vài giờ sau khi Triều Tiên ra tuyên bố chỉ trích Nhật Bản vạch đường hướng phát triển quân sự trong tài liệu chiến lược an ninh mới. Bình Nhưỡng gọi việc này là nguy hiểm và khẳng định sẽ có biện pháp đáp trả, đồng thời còn đưa ra cảnh báo về khả năng tiến hành một cuộc thử tên lửa đạn đạo xuyên lục địa trong tương lai gần. Triều Tiên đã phóng 2 tên lửa đạn đạo tầm trung về vùng biển phía đông vào hôm 18 tháng 12, mô tả đó là vụ thử quan trọng trong quá trình phát triển một vệ tinh trinh sát mà nước này hy vọng sẽ hoàn thành vào tháng 4 năm 2023. Nhật Bản, Hàn Quốc và Mỹ đã lên án gay gắt vụ thử tên lửa mới nhất của Triều Tiên. Theo hãng tin Kyodo News, Đại sứ Hoa Kỳ tại Nhật Bản Rahm Emanuel hôm 20 tháng 12 khẳng định rằng chiến lược an ninh mới của Tokyo là quan trọng và đồng minh chủ chốt của Washington ở châu Á đã nhận được sự ủng hộ thống nhất của lưỡng đảng và lưỡng viện Mỹ. Trả lời trong một cuộc phỏng vấn độc quyền với Kyodo News, ông Emanuel cho rằng tầm nhìn chiến lược mới của Nhật Bản rất phù hợp với Mỹ, đồng thời khẳng định Washington sẽ hợp tác với Tokyo để đạt được khả năng phòng vệ trong bối cảnh Trung Quốc đang trỗi dậy mạnh mẽ và các mối đe dọa từ Triều Tiên. Chính phủ Nhật Bản trước đó đã quyết định sẽ đạt khả năng tấn công các căn cứ của kẻ thù, cũng như tăng gấp đôi chi tiêu quốc phòng lên khoảng 2% tổng sản phẩm quốc nội trong 20 năm, đánh dấu sự thay đổi lớn trong chính sách an ninh thời hậu chiến của nước này. Bên cạnh đó, nội các Nhật Bản hôm 16 tháng 12 đã thông qua các dự thảo sửa đổi 3 văn bản quan trọng về quốc phòng. Đây là kế hoạch quốc phòng lớn nhất kể từ Thế chiến thứ hai của Nhật Bản. Ông Emanuel nhấn mạnh rằng việc Nhật Bản tăng chi tiêu quốc phòng và áp dụng chiến lược an ninh mới phản ánh môi trường đang thay đổi. Vị đại sứ này cũng lưu ý rằng chỉ một năm trước, Trung Quốc vẫn chưa có hành động phóng tên lửa vào vùng đặc quyền kinh tế của Nhật Bản và Triều Tiên cũng không thường xuyên có các hành động khiêu khích như hiện nay. Bên cạnh đó, đặc phái viên cho biết Washington cam kết hỗ trợ Nhật Bản mọi mặt để tăng cường khả năng tự vệ, gồm an ninh mạng, khả năng phản công hay hỗ trợ lực lượng bảo vệ bờ biển của nước này, bảo vệ quần đảo tranh chấp Senkaku hay Điếu Ngư và ngăn chặn sự quấy rối của Hải quân Trung Quốc. Nhật Bản đã và đang củng cố lập trường đối với Trung Quốc khi nước này tăng cường yêu sách lãnh thổ ở các vùng ven biển lân cận, bao gồm cả quần đảo Senkaku, một nhóm đảo nhỏ ở biển Hoa Đông do Tokyo kiểm soát, và Bắc Kinh cũng tuyên bố chủ quyền. Một số tin tức xã hội, theo Reuters, Giáng sinh đã đến với những con vật tại vườn thú Paris-Déjà ở Vương quốc Bỉ khi chúng nhận được quà Noel vào ngày 19 tháng 12. Không gì khác, bên trong phần quà xinh đẹp chính là món ăn yêu thích của các con vật. Vườn thú cho biết các nhân viên đã phát quà chứa trái cây, rau và cá cho hơn 7.000 con vật, cùng nhau sinh sống trên diện tích 75 ha. Ngoài ra, vườn thú còn đón dịp lễ cuối năm bằng những công trình trang trí khổng lồ hình động vật, được thắp đèn lấp lánh, thu hút đông đảo du khách đến chiêm ngưỡng mỗi đêm. Chỉ mới tiếp quản Twitter chưa đầy 2 tháng, nhưng tỷ phú Elon Musk đã có những quyết định gây tranh cãi. Mới đây, ông vừa thực hiện một cuộc khảo sát trên Twitter hôm 18 tháng 12 và nhận được kết quả không mấy tích cực. Theo hãng tin Reuters, trong cuộc thăm dò có hơn 17,5 triệu người tham gia, kết quả hôm 19 tháng 12 cho thấy 57,5% người được khảo sát đã trả lời có khi được hỏi liệu tỷ phú Elon Musk có nên rời khỏi vị trí lãnh đạo Twitter. Khi bắt đầu cuộc khảo sát, ông Musk cho biết sẽ tuân theo kết quả của cuộc thăm dò. Mặc dù vậy, ông không đưa ra thông báo chi tiết về thời điểm từ chức nếu kết quả ủng hộ điều đó. Tin tức vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình ngày hôm nay. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại trong các chương trình sau.